Hôm nay, mẹ Sakina đưa một chàng trai trẻ đến. Mẹ Sakina không muốn con gái lãng phí tuổi trẻ của mình. Và chàng trai trẻ cũng thật lòng muốn kết hôn với Sakina. Sakina sẽ suy nghĩ ra sao? Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina như mọi khi, căn nhà nhỏ dưới chân núi vẫn bắt đầu một ngày mới trong nhịp sống quen thuộc. Không có tiếng cãi vã. Chỉ có Sakina, Hakan, căn bếp nhỏ và những công việc chưa bao giờ thật sự kết thúc. Sakina bước vào bếp rồi nói: "Tôi sẽ nấu ăn cho Hakan." Sau đó cô quay sang con trai, giọng dịu dàng: "Con yêu, mẹ phải làm việc rồi." Rồi như mọi buổi sáng khác, cô lại nhắc đến một việc rất nhỏ nhưng không thể thiếu. "Tôi phải mở nước." Ở căn nhà này, mọi thứ đều đơn giản. Sau khi chuẩn bị đồ ăn cho Hakan, Sakina nói: "Sau khi cho Hakan ăn xong, tôi còn phải dọn dẹp." Câu nói ấy nghe rất bình thường. Nhưng với Sakina, đó là cả một vòng lặp mỗi ngày. Một lúc sau, Sakina cho Hakan ăn sáng. Cậu bé ăn có vẻ rất ngon miệng. Vừa ăn, Hakan vừa đùa với mẹ. Đôi mắt cậu bé sáng lên, miệng vẫn còn dính đồ ăn nhưng đã biết phản ứng theo từng lời mẹ nói. Hakan giờ đã lớn hơn trước. Cậu bé bắt đầu biết nghe, biết hiểu một vài lời dặn, biết đáp lại bằng ánh mắt, bằng nụ cười, bằng những cử động rất nhỏ nhưng đủ khiến Sakina thấy lòng mình mềm lại. Sakina nhìn con rồi nói: "Con yêu." Sau đó cô nhắc: "Hakan ăn thịt, khoai tây và trứng." Rồi cô nhẹ nhàng kết luận: "Như vậy là đủ rồi." Đối với Sakina, một bữa ăn đủ cho Hakan cũng là một điều khiến cô yên tâm. Trong cuộc sống còn nhiều bất ổn, đôi khi chỉ cần nhìn thấy con ăn ngon, người mẹ đã có thể cảm thấy một ngày của mình còn có lý do để tiếp tục. Sau bữa sáng, Sakina tranh thủ dọn dẹp lại căn nhà. Đó gần như là thói quen hàng ngày của cô. Những vật dụng trong bếp được sắp xếp, sàn nhà được quét qua. Mọi thứ trong căn nhà nhỏ ấy không thể gọi là đầy đủ, nhưng Sakina vẫn cố giữ nó ngăn nắp nhất có thể. Một lúc sau, Sakina cho Hakan bú sữa. Cậu bé vừa bú, vừa bắt đầu buồn ngủ. Sakina nhìn con, khẽ hỏi: "Hakan, con ngủ rồi à?" Không lâu sau, Hakan mệt và ngủ ngon lành. Căn nhà cuối cùng cũng yên tĩnh hơn. Đó là khoảnh khắc hiếm hoi Sakina có thể nghĩ đến việc khác. Cô nói: "Tôi phải đến nhà Ali." Có lẽ Sakina định đưa Hakan đến thăm Ali, hoặc ít nhất muốn ra ngoài một chút sau những ngày nhiều suy nghĩ. Nhưng trước khi cô kịp chuẩn bị, bên ngoài bỗng vang lên tiếng gọi quen thuộc. Sakina dừng lại. Người xuất hiện ngoài cổng chính là mẹ ruột của cô. Nhưng hôm nay, mẹ Sakina không đến một mình. Đi cùng bà là một chàng trai trẻ. Và gần như ngay lập tức, Sakina hiểu ra điều gì đang xảy ra. Có lẽ đây chính là người mà mẹ cô đã nhắc đến trước đó.
Người đàn ông muốn hỏi cưới Sakina, người mà mẹ cô nghĩ có thể trở thành một chỗ dựa mới cho con gái mình. Nhưng với Sakina, sự xuất hiện đột ngột ấy không phải là niềm vui, mà là một áp lực. Mẹ Sakina nhìn chàng trai rồi nói, chào mọi người đi. Chàng trai trẻ lễ phép nói, chào mừng mọi người. Sakina vẫn giữ phép lịch sự. Cô mời người đàn ông vào nhà. Nhưng ngay sau đó, cô gọi mẹ ra ngoài vườn để nói chuyện riêng. Sakina nói, mẹ ra ngoài một chút đi, con muốn nói chuyện. Rồi cô quay sang nhiếp ảnh gia. Nhiếp ảnh gia, đóng cửa lại. Khi chỉ còn hai mẹ con, Sakina không giấu được sự khó xử. Cô nói, mẹ, hôm qua con đã nói với mẹ rồi mà, tại sao hôm nay mẹ lại đưa người này đến? Mẹ Sakina cố làm dịu. Con gái, đừng vội, ít nhất con hãy nói chuyện với anh ấy trước đã. Sakina đáp, ít nhất mẹ cũng phải báo cho con trước khi đến chứ. Mẹ cô nói, mẹ không có điện thoại, chúng ta vào trong nói chuyện đi. Nhưng Sakina vẫn chưa thể bình tĩnh. Cô nói, mẹ, con đã có 4 đứa con rồi, tại sao mẹ vẫn nghĩ con nên kết hôn? Sao mẹ không hiểu những gì con nói? Mẹ Sakina nhìn con gái, giọng cũng đầy lo lắng. Con làm mẹ lo lắng quá. Chúng ta vào trong nói chuyện đi. Đừng làm mẹ khó xử trước mặt mọi người. Cuối cùng, Sakina cùng mẹ quay vào nhà. Không khí trong căn phòng nhỏ trở nên ngượng ngập. Cô nói với mẹ, hôm qua con đã nói rõ với mẹ rồi. Mẹ Sakina chỉ nói, ngồi xuống đi. Sakina tiếp tục, hôm qua mẹ có nói chuyện này, nhưng mẹ đâu nói rằng hôm nay sẽ đưa anh ấy đến. Ít nhất mẹ cũng phải báo trước cho con chứ. Con đã có 4 đứa con và hoàn cảnh hiện tại không phù hợp để kết hôn nữa. Mẹ Sakina đáp, nhưng con đang sống một mình và đã ly hôn rồi. Chàng trai trẻ lúc này lên tiếng, mẹ cô đã kể cho tôi mọi chuyện. Tôi không có vấn đề gì với hoàn cảnh của cô. Tôi chỉ muốn biết câu trả lời của cô. Sakina nhìn anh và nói rất rõ, tôi đã kết hôn 2 lần rồi và đều đã ly hôn. Tôi có 3 đứa con với Karim và 1 đứa con với Ali. Chàng trai hỏi, cô muốn dành cả phần đời còn lại để sống cùng các con sao? Sakina đáp không do dự, vâng. Chàng trai nói, tôi đã biết khá rõ về hoàn cảnh cuộc sống của cô. Sakina lại quay sang mẹ, hôm qua con đã nói với mẹ rằng con không có ý định kết hôn nữa. Chàng trai đáp, tôi biết, mẹ cô cũng đã nói rằng cô không muốn tái hôn. Tôi không có vấn đề gì với việc cô đã có 4 đứa con. Rồi anh hỏi, nhưng tại sao cô lại muốn sống cô đơn cả đời? Câu hỏi ấy có lẽ xuất phát từ thiện ý. Nhưng với Sakina, nó lại chạm vào một nỗi mệt rất sâu. Sakina nói, mục tiêu duy nhất của tôi bây giờ là chăm sóc và nuôi dạy 4 đứa con. Rồi cô nhắc lại với mẹ, hôm qua con đã nói rõ là con không có ý định kết hôn rồi. Mẹ Sakina nói, mẹ biết, nhưng mẹ không muốn con phải sống một mình. Chàng trai trẻ nói thêm, chúng tôi chỉ có ý tốt thôi. Sakina đáp, cảm ơn anh, nhưng tôi đã nói rõ rồi, tôi không có ý định kết hôn. Mẹ Sakina vẫn cố giữ hy vọng. Con gái, con có thể suy nghĩ bao lâu tùy thích, không cần phải quyết định ngay. Nhưng Sakina nói, tôi đã có 4 đứa con rồi, hôn nhân không còn phù hợp với tôi nữa. Chàng trai trẻ hỏi, nếu tôi bước vào cuộc sống của cô, Karim có tiếp tục làm phiền cô không? Sakina thành thật, có thể. Chàng trai nói, không cần phải sợ Karim. Sakina đáp, chuyện này không liên quan đến Karim, bản thân tôi cũng không có ý định kết hôn. Nhưng mẹ Sakina vẫn đưa ra một nỗi lo khác. Nếu sau này Ali giành quyền nuôi Hakan, con sẽ lại sống một mình và buồn bã. Sakina nói, mục tiêu của con chỉ là nuôi dạy các con mình. Cuộc hôn nhân với Karim đã khiến con phải xa 3 đứa trẻ. Bây giờ con chỉ muốn chăm sóc Hakan. Mẹ cô tiếp tục, có thể Ali sẽ không muốn để Hakan lớn lên cùng con. Sakina đáp, con không còn đủ kiên nhẫn cho hôn nhân và những rắc rối đi kèm nữa. Chàng trai trẻ nói, có rất nhiều người ly hôn rồi vẫn tái hôn và sống hạnh phúc. Sakina chỉ nhẹ nhàng đáp, nhưng không phải ai cũng giống nhau. Một câu rất ngắn, lại chứa toàn bộ cuộc đời Sakina trong đó. Vì sau quá nhiều tổn thương cô chỉ mong được sống yên ổn, không bị ai kéo vào một vòng ràng buộc mới. Mẹ Sakina nói, con gái, đừng làm mẹ khó xử, chàng trai này đã đến đây rồi. Chàng trai cũng nói,
Tôi biết khá rõ về hoàn cảnh cuộc sống của cô. Nhưng Sakina vẫn giữ nguyên. Tôi không có ý định kết hôn. Mẹ cô nói. Chàng trai này thật lòng muốn cưới con. Sakina nhìn mẹ, giọng vừa buồn vừa mệt. Mẹ, hãy nhìn vào hoàn cảnh của con đi. Con không có ý định kết hôn. Con chỉ muốn chăm sóc các con mình. Mẹ Sakina nói. Con cũng có quyền lựa chọn cuộc sống của mình. Sakina đáp. Đúng vậy, và lựa chọn của con là chăm sóc các con. Chỉ vậy thôi. Mẹ cô lại nói. Nhưng con cũng có quyền được sống cho bản thân. Sakina đáp. Con đã ly hôn 2 lần rồi. Như vậy là đủ. Con không muốn kết hôn nữa. Mẹ Sakina thở dài. Mẹ đã rất cố gắng để thu xếp cuộc nói chuyện này cho con. Chàng trai trẻ nhìn Sakina rồi nói. Cô sợ Karim lại tiếp tục gây rắc rối. Tôi hứa rằng Karim sẽ không làm gì được cô. Mẹ Sakina cũng tiếp tục thuyết phục. Con gái, người đàn ông này đã biết tất cả về hoàn cảnh của con và anh ấy không có vấn đề gì với chuyện con có 4 đứa con. Con mới 25 tuổi thôi. Sao con lại nghĩ mình đã già? Con còn trẻ và vẫn có quyền được sống hạnh phúc. Sakina nói. Con không biết nhiều về người đàn ông này. Nhưng con hiểu bản thân mình. Kết hôn không phải lựa chọn tốt nhất đối với con. Con còn phải chăm sóc 4 đứa con. Chàng trai trẻ giữ thái độ bình tĩnh. Tôi tôn trọng quyết định của cô. Tôi biết cô đã trải qua một cuộc sống khó khăn và không dễ dàng tin tưởng người khác. Cô cứ suy nghĩ thật kỹ. Cô cũng có quyền sống cho bản thân. Đừng lãng phí tuổi trẻ của mình. Mẹ Sakina nói. Mẹ đã kể cho anh ta nghe mọi chuyện rồi. Ý định của mẹ là tốt cho con. Chàng trai nói. Tôi hứa cô sẽ không phải lo lắng gì cả. Cô hãy suy nghĩ thêm. Sakina nhìn anh, rồi nói rất chậm. Tôi sẽ không chấp nhận chuyện này. Tôi không nói anh là người xấu. Nhưng bản thân tôi thật sự không có ý định kết hôn. Chàng trai hỏi. Cô đang sợ điều gì sao? Sakina đáp. Không. Rồi cô quay sang nhiếp ảnh gia. Nhiếp ảnh gia, chúng ta đi thôi. Nhưng chàng trai vẫn chưa dừng. Cô có sợ Karim không? Sakina nói. Không, ưu tiên của tôi là chăm sóc và nuôi dạy các con. Chàng trai lại nói. Nhưng rồi các con cô cũng sẽ lớn lên, và lúc đó cô sẽ phải sống một mình. Sakina đáp. Tôi sẽ không bao giờ nghĩ đến chuyện kết hôn nữa. Chàng trai nói. Tôi sẽ quay lại cùng mẹ cô cứ suy nghĩ kỹ thêm nhé. Sakina lập tức nói. Làm ơn đừng đến nhà tôi để cầu hôn nữa. Nhưng chàng trai vẫn nhẹ nhàng. Chúng tôi sẽ quay lại. Cô hãy suy nghĩ kỹ thêm đi. Sakina nhìn anh và nói một điều rất thật. Anh còn trẻ. Tôi không muốn khiến gia đình anh gặp khó khăn vì phải chấp nhận một người phụ nữ đã có 4 đứa con. Chàng trai đáp. Tôi đã nói với mẹ mình rồi. Tôi không có vấn đề gì với các con của cô. Tôi thật lòng có tình cảm với cô. Cô hãy suy nghĩ lại. Không cần phải trả lời ngay. Nếu cô sợ Karim thì tôi hứa sẽ không để ai làm hại cô. Sakina đáp chắc chắn. Không, tôi không có ý định kết hôn và tôi cũng không sợ ai cả. Chàng trai cuối cùng nói. Tôi sẽ chờ câu trả lời của cô. Sau đó, anh tạm biệt và rời đi. Nhưng cuộc nói chuyện vẫn chưa kết thúc. Sakina quay sang mẹ. Trong ánh mắt cô lúc này có sự mệt mỏi, hụt hẫng và cả một chút tổn thương. Cô hỏi, hôm qua con đã nói gì với mẹ rồi? Mẹ Sakina đáp, mẹ biết, nhưng con đang sống một mình, con nên cưới chàng trai này. Sakina gần như bất lực. Mẹ ơi, sao mẹ không hiểu? Con đã kết hôn 2 lần rồi. Như vậy là quá đủ với con. Con chỉ muốn chăm sóc các con của mình. Xin mẹ hãy chấm dứt chuyện mai mối này đi. Mẹ Sakina vẫn nói. Mẹ vẫn nghĩ con nên cưới chàng trai này. Sakina đáp, nếu mẹ lo con sống một mình thì hãy đến ở cùng con. Nhưng mẹ cô nói, không, mẹ vẫn muốn con kết hôn với người đàn ông này. Sakina hỏi, sao mẹ cứ muốn con phải kết hôn như vậy? Mẹ không hiểu hoàn cảnh của con. Hôn nhân không còn phù hợp với con nữa. Mẹ Sakina lúc này nhắc đến quá khứ. Lẽ ra trước đây con cũng không nên kết hôn với Ali. Biết đâu ngày mai Ali lại muốn giành Hakan khỏi con. Câu nói ấy khiến Sakina càng thêm rối. Cô nói, mẹ cũng không hiểu con. Bây giờ con còn rối trí hơn trước. Sau đó, mẹ Sakina khó chịu rời đi. Có lẽ bà nghĩ Sakina không hiểu ý tốt của mình.
Có lẽ bà chỉ muốn con gái có một chỗ dựa. Có lẽ trong lòng một người mẹ, nhìn con gái sống một mình sau 2 lần đổ vỡ là điều khiến bà không thể yên tâm. Nhưng Sakina cũng có nỗi đau của riêng cô. Không ai có thể thay cô chịu những tổn thương trong hôn nhân với Karim. Sau khi mẹ rời đi, Sakina mang một tâm trạng rất nặng nề. Cô hiểu hoàn cảnh của mình. Nhưng cô cũng hiểu rõ điều quan trọng nhất với cô bây giờ là gì. Không phải một cuộc hôn nhân mới. Điều quan trọng nhất với Sakina lúc này là các con. 4 đứa con. Những đứa trẻ đã khiến cô mệt mỏi, lo lắng, đau lòng, nhưng cũng chính là lý do khiến cô tiếp tục sống. Sau tất cả những lời thuyết phục, Sakina lại quay về với việc giản dị nhất trong ngày. Chăm sóc Hakan. Cậu bé vẫn còn quá nhỏ. Với Hakan, mẹ vẫn là người ở bên cạnh, cho ăn, dỗ ngủ, chải tóc, gọi con bằng những lời dịu dàng. Sakina nhìn con trai rồi nói, mẹ sẽ chải tóc cho con nhé. Rồi cô mỉm cười rất khẽ. Con giống một chú thỏ con. Một câu nói nhỏ, nhưng lại khiến cả khung cảnh trở nên sâu lắng. Ngày hôm nay khép lại bằng một nỗi buồn rất nhẹ nhưng rất sâu. Mẹ Sakina đến với ý tốt. Chàng trai trẻ cũng có thể là một người tử tế. Nhưng không phải mọi ý tốt đều là điều mà người khác cần. Với Sakina, điều cô cần lúc này không phải là được gả đi thêm một lần nữa, mà là được tôn trọng quyết định của mình. Được sống chậm lại sau những đổ vỡ. Được chăm sóc Hakan. Được tiếp tục hy vọng một ngày nào đó các con sẽ ở bên cô đầy đủ. Và có lẽ, chỉ khi mọi người thật sự hiểu được điều đó, Sakina mới có thể tìm thấy sự bình yên mà cô đã mong mỏi từ rất lâu.